hay là những cái chiếc quay RX hay Future mình cảm thấy hồi hộp lắm, trong lòng mình cứ cảm thấy nôn nao như thế nào, lái xe mà mình cảm thấy áp lực vãi nồi ra. Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của mình nha. Mình là Hiếu Mắt Khí đây. Thì hôm nay mình sẽ quay cho các bạn một con xe mà hiện tại thì nó đang là đối thủ, nói chung là tầm trung so với những chiếc xe dạng phổ thông mà nhà Honda sản xuất. Thì trong khi mà mình quay video á, thì trước mình có đăng một cái quay RX 110 Fi á, thì mình có nói là nếu các bạn nào muốn mua xe mà tầm động cơ 110 đến 115cc thì các bạn chuyển qua Yamaha Sirius Fi mua. Thì có nhiều bạn kêu là Honda thì ông này ông không chạy xe Honda hay sao, hay là đại loại là cứ kêu mình là nhận tiền của bên Yamaha rồi hay sao mà chê Honda dữ vậy. Thì hôm nay mình sẽ quay chi tiết chiếc xe này cho các bạn xem. Thì về những cái ưu điểm và nhược điểm của chiếc xe này sẽ như thế nào thì mình sẽ quay rõ và nói chi tiết cho các bạn xem luôn. Thì để các bạn có nên mua chiếc xe này hay không rồi nha các bạn nha. Thì bây giờ mình sẽ quay luôn cho các bạn xem. Thì các bạn nhìn tổng quan chiếc xe này, mình sẽ quay một vòng cho các bạn xem. Thì đây là phiên bản 2022 các bạn nha, phiên bản mới nhất của nhà Yamaha. Thì mình sẽ quay sơ cho các bạn xem. Các bạn thấy không, cái màu này là màu xám đậm mà xám nhám, các bạn nhìn nó rất là thể thao và rất là mạnh mẽ. Thì mình sẽ quay từng phần một cho các bạn xem. Thì các bạn sẽ biết được lý do vì sao bây giờ nên mua chiếc xe này, thay vì các bạn cứ đổ xô đâm đầu vào đi mua những cái dòng xe của nhà Honda. Thì tùy các bạn thôi, đó là ý kiến riêng của mình. Thì các bạn nào có ý kiến khác thì các bạn cứ để lại một phần bình luận ở dưới video của mình các bạn nha. Và bây giờ mình sẽ quay cái bộ tem cho các bạn xem trước. Đó, tem này là tem kiểu thể thao các bạn này, nó có những cái điểm nhấn rất là nhỏ này. Nó có một cái chữ dòng tiếng Anh này. Đó, thì mình không rõ tiếng Anh lắm, mình sẽ quay đó, thấy không? Các bạn thấy không? Cái đời mà Sirius Fi đợt trước á, những cái đời cũ á, thì nhìn cái form dáng nó không đẹp như thế này là đổi mới một xíu rồi, đổi mới một phần nào đó rồi nha các bạn nha. Đấy, cái chữ Sirius này rồi, và tem nó là cũng nhám cùng với lại cái màu sơn xám nhám đậm các bạn. Màu này nhìn rất là đẹp này. Và các bạn nhìn vô những cái điểm mối nối của cái xe này như thế nào, nó rất là chắc chắn các bạn. Nó không phải ọp ẹp như dòng xe Honda, như chiếc quay Alpha 110 hay chiếc quay RX 110 Fi hay là kể cả Future. Đó, mình sẽ quay chi tiết cho các bạn xem. Đó, các bạn thấy không? Nó rất là nét nha các bạn nha. Và rất là liền lạc luôn. Nó về một khối các bạn, chứ nó không có phải là hở rất là khó chịu như dòng xe Honda mà họ sản xuất đâu. Đó, và bây giờ mình sẽ quay cái phần thứ hai các bạn xem. Rồi, các bạn thấy cục máy của Yamaha không? Nhìn thì rất rườm rà. Đối với mình cảm nhận ban đầu thì mình thấy nó hơi rườm rà tí, tại vì nó không có đơn giản mà nó lại rườm rà hơn một xíu. Đây này, như là nó có thêm một cái miếng gì này, thì mình không biết cái miếng này dùng để làm gì, hay là lọc nhớt người ta. Đúng rồi, cái miếng này hình như là miếng lọc nhớt thì phải. Chắc là vậy, mình đoán là vậy thôi. Nhưng mà động cơ này là động cơ 115cc các bạn. Nhưng mà các bạn biết sao không? Biết vì sao mà 115cc mà nó lại mạnh hơn kể cả Future 125 không? Đây là động cơ Fi các bạn nha. Đó là phun xăng điện tử chứ không phải là xăng cơ. Nhưng mà dòng Yamaha là họ sản xuất theo một cái quy trình khác so với nhà Honda. Mình đã chạy thử chiếc này rồi. Và máy là 115cc nhưng mà nó rất là mạnh. Mạnh nhưng mà lợi xăng, chứ không phải là mạnh mà hao xăng các bạn nha. Chứ mà đó là mình nói thẳng, mạnh nhưng mà rất là lợi xăng luôn. Mình có mượn chạy của bạn chủ xe này rồi. Rồi mình vô số 1, số 2 và số 3 và số 4.
dù lên dốc nha, cái dốc nó hơi ngang ngang cái cây này như bạn này đó, nó hơi ngang vậy thôi, nhưng mà về số 2, số 3 vẫn kéo lên nổi mà rất là mạnh, nó bốc lắm chứ nó không có phải yếu yếu như Future hay là Way đâu các bạn. Về số 2 chạy kéo lên dốc không nổi mà bắt buộc mình phải về số 1 mình mới kéo lên được. Đó là cái ưu điểm đầu tiên mà của chiếc xe Yamaha Sirius FI này mang lại cho mình cái cảm nhận đó. Các bạn nhìn vô cục máy này, các bạn thấy gì không? Nhìn nó rất là đẹp luôn, nó có điểm nhấn này, nó có những cái vết lõm như thế này và có chữ Yamaha luôn. Honda thì nó cũng sẽ có Honda. Thì hầu như bây giờ mình thấy cục máy của Honda và Yamaha thì nó tự như nhau, là nó đầu bò, nó đầu bằng các bạn. Nhưng mà họ sẽ làm những điểm nhấn, là tạo điểm nhấn mà dành cho thương hiệu của xe của họ. Như Yamaha thì nó sẽ có hai cái vết lõm đây và có chữ Yamaha, là họ đóng luôn trong cái đầu bò này. Ốc vào đây là nguyên cái phần cục máy đó, nhìn nó rất đẹp các bạn. Đó, đây là cảm biến, thì hầu như FI thì lúc nào phải có cảm biến đó các bạn. Đây là phần lọc gió. Nói chung là về phần máy thì tí mình sẽ nói sau, và mình chỉ nói là vấn đề sơ sơ cái đầu bò cho các bạn xem thôi. Rồi mình sẽ quay cái phần này đây. Đĩa thì đĩa sắt, và heo thì heo zin này là heo của Nissin các bạn, chắc là Nissin. Thì thường là mình thấy dòng Honda và dòng Yamaha thì dùng chung một con heo, một bit là bit Nissin hết các bạn. Mà không biết có phải không, thì mình không thấy cái nhãn hiệu đâu hết, mình không thấy cái nhãn hiệu mình đang tìm thì mình không thấy, thì mình nghĩ đó là Nissin các bạn. Thì trước giờ mình thấy heo Nissin nhiều, heo của Honda với lại Yamaha đều dùng chung. Thì bản này là bản bánh căm các bạn, bản này là bản bánh căm này, các bạn thấy không? Đây là giờ niền là niền Goshi rồi các bạn nha, không còn niền V-bit. Hồi trước á, nếu mà Yamaha á, là niền bánh căm á, niền sắt á, là sẽ là V-bit 1.4 17 inch, mà bây giờ là Yamaha là dùng luôn cái niền Goshi của hãng Honda luôn. Thì V-bit với lại Goshi thì nó khác nhau là vì nó là thương hiệu với lại cái giá tiền. Nếu mà Goshi thì nó sẽ mắc hơn, một cặp Goshi 1.4 với 1.6 đằng sau á thì bây giờ là 630, đó là hoặc là 700, nói chung là 700 đổ lại, nói chung tầm đó. Thì nếu mà niền V-bit thì nó chỉ tầm khoảng 500.000 một cặp thôi. Đó là niền Yamaha lúc trước á. Và cặp vỏ là có ruột các bạn này. Tu Betai này là có ruột, còn Tu Blade là mới là không ruột các bạn. Cặp vỏ đây là vỏ của hãng Made in Việt Nam nhưng mà Maxxis, chơi cho Maxxis. Đó, nó rất là xịn nha. Nói chung là bản này là bản bánh căm, còn có một bản RC á, là cái bản bánh đúc. Thì bản bánh mâm á, bánh mâm là lốp đúc á, thì bản RC sẽ mắc tiền hơn một xíu. Thì mình sẽ quay đằng sau cho các bạn xem, nó rất là hay. Mình thấy cái đằng sau này mới rất là thích. Rồi các bạn thấy không, cái bô này, cái bô nhìn rất là thon gọn, rất là đẹp nha. Các bạn nhìn đi, đó, Yamaha BBK, đó là cái nhãn hiệu, thương hiệu của Yamaha. Thì cái bô này nhìn nó rất là gọn này, nó vừa phải, nó rất là ngắn. Nói chung là nhìn đẹp. Cái ốp bô cũng làm màu nhựa đen theo đúng với cái màu của bô luôn các bạn. Cái tiếng bô nghe rất là hay nha. Rồi tí mình sẽ nổi cho các bạn xem nghe tiếng bô, nó rất là hay. Nó êm mà nó kiểu giòn, nó rất là nghe nó khác biệt với những cái dòng xe khác mà Honda mà kiểu cái yếu mà nó cứ nghe nó rất là không hay. Mình cảm thấy nó như vậy. Tí mình sẽ nổi cho các bạn xem. Đó, rồi bây giờ mình sẽ quay qua bên kia cho các bạn xem. Đó, các bạn thấy phần máy bên này không? Cái phần máy bên này này nhìn nó cũng rất là kiểu rườm rà các bạn. Đó. Thì Yamaha mà làm cái gì nó không phải chất lượng. Thì cảm nhận lâu nay của mình á về Yamaha á, thì Yamaha thì nó sẽ không được bắt mắt giống như Honda. Thì Honda nó sẽ có những cái dòng xe phổ thông mà nó làm khiến người dùng họ thì cảm thấy thích là vì vẻ bên ngoài nó đẹp. Còn Yamaha thì tất nhiên diện mạo bên ngoài thì nó sẽ không được bắt mắt bằng Honda thôi. Nhưng mà quan trọng là cái nội tâm bên trong là phải như thế nào, nó phải ok. Chứ còn đẹp bên ngoài nhưng mà nội tâm bên trong nó không được đẹp thì cũng không được gì hết các bạn. Đấy, đây cục máy của thấy không? Nhìn nó hơi rườm rà nhưng mà ok, tí mình sẽ nói sâu vấn đề này cho các bạn xem. Đó, thì sên
thì cũng bọc sên nó cũng tự như của Honda, nó cũng có một cái này giống như xe Future lúc Future Việt Nam mình á, là thường sẽ có cái tem này đó. Bạn thấy cái gì không? Cái phuộc này rất là ngon các bạn nha. Riêng phuộc Yamaha là mình phải đánh giá cao, phuộc Yamaha là mình phải đánh giá cao nhiều, tại vì riêng cái phuộc sau và phuộc trước của Yamaha á, là rất là ngon, rất là êm các bạn. Dù mình có chở hai đi nữa nhưng mà nó vẫn êm. Tại vì Honda thì các bạn biết rồi, Way Alpha 110 mình cũng nói video trước rồi, với lại cái Way RX 110 là cái phuộc này mới đi vào trời mưa mà gặp đường ổ gà hay là gặp gần nó sẽ kêu tiếng có két. Nhưng mà riêng Yamaha Jupiter hay là Yamaha Sirius FI thì không có vấn đề đó xảy ra các bạn. Nó rất là êm, nhúng nó êm lắm, dù đi một người hay hai người rất là êm. Các bạn nghe tiếng sên không? Bây giờ Yamaha không còn bị cái dạng sên nhão hay là dạng sên dù xe mới mua các bạn nha, không có đâu. Bây giờ là nó đã khác rồi, chạy rất là êm. Nói chung là bây giờ Yamaha đánh vào chất lượng chứ không đánh vào vẻ đẹp được các bạn. Đó là mình đang nói về ưu điểm nha, còn mình sẽ kiếm những cái nhược điểm mà sơ mình nói cho các bạn xem. Ở đây là cái nhãn năng lượng mà nhà Yamaha đã dán lên đây. Thì bạn chủ xe bạn có dán cái móc lên nó bị che mất. Còn đúng của nhãn năng lượng của nhà sản xuất đưa ra là 1,56 lít trên 100 cây. Thì các bạn thấy không, cái mức độ tiêu hao nhiên liệu nó rất là tốt nha, chứ không phải là hao xăng đâu. Chiếc xe này chạy thì mình được nghe cảm nhận của bạn chủ xe là bạn nói là đi phải đến 60 đến 65 cây một lít. Thì cái đó là quá là lợi xăng. Nếu mà trong thời điểm hiện tại bây giờ mà so sánh giữa xe này và chiếc Way 110, Way Alpha 110 và Way RX 110 FI thì mình khuyên các bạn là nên mua chiếc này. Tại vì bây giờ các bạn thấy kiểu dáng nó cũng làm khác đi rồi, và cái màu sơn cũng rất là đẹp, và cái tem nó cũng rất là bắt mắt nha, chứ không phải là xấu xí gì đâu. Mình sẽ quay rõ cho các bạn xem. Đây các bạn thấy chưa? Đó, bây giờ nhìn cái xe cũng rất là cứng cáp rồi, chứ không phải là nó mềm hay nó ỏng ẻo nữa. Đó vì sao các bạn nên xem xét một xíu về mua chiếc này hay là mua những chiếc xe của nhà Honda các bạn nha. Rồi đây mình sẽ quay về phần đèn cho các bạn xem. Các bạn thấy không, đèn bây giờ chiếc Sirius này làm khác đi này, khác so với cái phiên bản cũ. Các bạn nhìn để phiên bản cũ nó không được đẹp như này đâu. Và hai bên này là cái này là giống như là đèn sương mù á. Nếu mà các bạn thấy các bạn có thể khoét một cái lỗ đây, gắn cái đèn đèn demi cho nó đẹp. Đó, đèn này là vẫn đèn dùng halogen thôi, cũng có chưa đèn led đó các bạn. Thì bây giờ Way Alpha 110 hay là Way RX 110 FI thì đều là bóng đèn halogen các bạn, sợi đốt cả. Nhưng mà nó cũng là trong giá tầm trung, tầm khoảng 26 triệu đổ lại, thì chiếc này là mình cảm thấy đáng đồng tiền nhất. Các bạn nhìn xuống đây, các bạn thấy đẹp không? Cái đèn là đèn xi nhan nha. Nhưng mà cái thời điểm trước á, cái dòng mà xe Sirius này mà cái phiên bản cũ á, thì nhìn đèn nó không được đẹp lắm. Thật sự đúng không được đẹp. Nhưng mà qua cái đời này là đời 2022 các bạn này, nhìn cái đèn nó làm khác đi, nó làm to hơn một xíu, và nhìn cái tạo một cái điểm nhấn từ các bạn nhìn thấy nó giống chiếc ES 135 không? Nếu mà nhìn thoáng qua đây này, đây là cái còi nha các bạn nha, cái lỗ này, cái còi nhìn nó tự như cái xe ES 135 mà 2010 hoặc là 2009 đó các bạn. Đó, nhìn nó rất là giống luôn, mình nhìn thấy nó thoáng qua rất là giống, rất là đẹp. Rồi bây giờ mình sẽ nói về phần máy nha. Cái máy này là 115cc mà nó rất là mạnh. Thì hồi nãy lúc mình đoạn trước mình có nói rồi thì mình không nói lại nữa. Thì bây giờ mình sẽ nói vấn đề này. Máy này nổ rất là êm nha các bạn nha. Nó mạnh, lợi xăng nhưng mà nó rất là êm, nó không có bị xào đâu. Đây là mình nghe cảm nhận của 2-3 bạn chạy rồi, chứ không phải là mình ăn không nói có. Cái clip trước á, mình quay cái chiếc Way RX, các bạn cứ nói mình là thằng này nó không biết gì vấn đề về xe, rồi nó chắc là nó ăn tiền Yamaha nên nó nói tốt cho Yamaha, hay là nó không có xe Honda hay sao mà nó chê xe Honda dữ vậy, rồi nói đủ thứ trên đời hết. Nhưng mà mình nói thẳng là mình đã nghe cảm nhận của nhiều bạn rồi, chứ không phải là một bạn.
Đó, cái cục máy của Yamaha chạy rất là ngon, mạnh nè, lợi xăng và nó rất là êm, nó không bị cái sên cam và không bị hú nha. Nhất là dòng xe Honda đó các bạn, Future đó các bạn biết rồi, nó hú nồi, nó rất là hú, nghe giống xe cúp mà hồi xưa các bạn, chiếc cúp hồi xưa là nó có cái đặc trưng là tiếng hú đó. Với lại cái máy bây giờ hiện tại như chiếc Full của mình á, dù mình thay nhớt 1000 cây đi nhưng mà nó vẫn bị nghe cái tiếng máy nó không được êm, mà nó cứ xào xào, nó cứ rào rào như thế nào á. Còn cái sên cam thì của Honda thì bây giờ hiện tại rất là dở. Nói chung là mình không rành về máy, nhưng mà mình nói chung là cảm thấy rất là tệ. Còn những cục máy này nó êm này, mình đã chạy thử rồi, máy nó êm. Với cái các bạn biết sao không, cái cần số này này, bộ số của Yamaha nó vô rất là êm nha. Số 1, số 2, số 3, số 4 hay là các bạn về số thì các bạn vô, các bạn để ý là nhiều khi mình không cảm nhận được mình đang vô số luôn. Nó êm lắm. Kể cả về số nữa nó cũng êm. Còn dòng Way Alpha hay là những cái xe phổ thông của Honda, mình vô số là nghe cái rộp. Nhất là Future số 1 với số 2 rất là cứng, vào khi mà về số nó bị con số lỡ nữa cơ. Các bạn phải lui về một xíu là bộ số nó mới vô, nó mới ăn vô. Còn không thì các bạn phải nhấn mạnh hoặc là như thế nào đó thì số mới vô. Còn cái này là số 1, số 2, số 3, số 4 rất là êm. Đó, nó tạo cho mình cái cảm giác mà an toàn khi mình lái xe. Chứ còn mình lái xe những chiếc Way hay là những cái chiếc Way RX hay Future, mình cảm thấy hồi hộp lắm. Trong lòng mình cứ cảm thấy nôn nao như thế nào, lái xe mà mình cảm thấy áp lực vãi nồi ra. Không được như chiếc Yamaha này. Chạy xe Honda mà áp lực lắm các bạn, chứ không phải giỡn đâu. Rồi mình bây giờ mình sẽ nói qua cái nhược điểm. Mình nãy giờ mình cũng tìm sơ được một vài cái nhược điểm để mình nói về em này. Thì các bạn biết rồi đó, các bạn nhìn thấy cái gác chân không, nó hơi mỏng. Thì cái dòng tầm trung thì như vậy thôi. Nói chung là nó cũng cứng cáp rồi, hai người leo lên không bao giờ gãy đâu. Nhưng mà mình cảm thấy đối với mình cảm nhận thì nó hơi mỏng, nó không được dày dặn cho lắm. Nhưng mà như cái Jupiter FI 2022 thì nó dày các bạn, nó ok hơn, nó cứng hơn. Nhưng mà như vậy là được rồi. Trong cái tầm trung mà tầm khoảng giá 26 triệu đổ lại thì chiếc này là vẫn là ok nhất. So với đối thủ cạnh tranh là Honda thì cái này là đang hiện tại là ok nhất các bạn. Nó hơi bị mỏng thế thôi. Với lại mình sẽ quay lại cái phần cần số các bạn xem. Thì mình không biết là cái nhà sản xuất họ sản xuất cái khúc này để làm cái gì, thì mình cũng chưa rõ lắm. Tự nhiên đang cần số tới đây là nó lại nhô lên một cái. Là mình nghĩ là cái này để cho cái chân khi mà mình bỏ lên nó không bị nóng các bạn, nó không bị đụng vô cái cục máy, nó không có bị nóng cái chân các bạn. Mình nghĩ là vậy. Thì thấy Yamaha làm như vậy cũng tốt, để cho người lái họ không có bị chạm cái chân vào đây, nó không bị bỏng. Đó, ok. Đó, một phần nữa là chiều người tiêu dùng đó, chứ đâu phải là ấy đâu. Nó rất là ok đây. Đấy, nãy lúc đầu mình nhìn là mình không biết cái này để làm gì, nhưng mà bây giờ mình nghĩ ra là mình đoán là chắc chắn là như vậy rồi. Những cái cần số nó phải dày, mà cái bảng nó rất là to này các bạn này, nhìn nó rất là bự mà còn dày nữa chứ, dày lắm, cứng lắm. Chung là bây giờ là Yamaha bây giờ sản xuất chất lượng rồi, không còn như xưa nữa. Rồi các bạn nhìn đuôi đèn này, các bạn thấy đuôi đèn không? Đuôi đèn bây giờ cũng đã khác biệt so với cái phiên bản cũ rồi. Phiên bản cũ thì không còn đuôi đèn kiểu nhỏ mà dẹp nhìn nó xấu đâu, nhưng mà bây giờ đời mới là rất là đẹp. Thì các bạn nào mà bây giờ hiện tại đang muốn mua xe á, thì các bạn cứ nên cân nhắc kỹ chiếc này và chiếc Way RX 110 FI đi, hoặc là Future LED. Thì các bạn cứ cân nhắc. Thì chiếc này là 1,56 lít trên 100 cây, thì Future thì 1,54, còn Way RX là 1,7 lít, 1,7 trên 100 cây, 1,7 lít á. Còn Way Alpha 110 thì 1,9 lít. Thì tùy các bạn vào, các bạn cân nhắc thôi. Nhưng mà tầm khoảng 26 triệu thì các bạn nên mua chiếc này. Tại vì bây giờ Way thì cũng đã tầm khoảng 22, 23, 24 gì đó rồi tầm đó. Còn Way RX thì bây giờ đang 27, 28. Thì tùy phiên bản. Đây mình sẽ quay vô cái phần ổ khóa cho các bạn xem. Thì cái này mở cốp á, thì các bạn biết chiếc ẹt rồi, chiếc ẹt 150 hay 155 á, thì bây giờ người ta sẽ vặn thế này này. Đó, vặn này là nó sẽ mở được cái cốp đằng sau. Và cái nút nhỏ này nè, là nhấn một phát là nó sẽ che được cái lỗ ổ khóa. Nó là tiện nha. Còn bây giờ mình nói thẳng, Honda các bạn nhìn, các bạn biết không, Way Alpha hay là những cái dòng phổ thông á, còn phải đi che nữa, che cái lỗ lại, nhìn rất là khó chịu nha. Còn phải nhấn một cái này bắt đầu vặn ngược lại bắt đầu để mới che được. Còn đây là có cái nút luôn, mình nhấn một phát một là
che luôn cả cái lỗ khóa luôn, rất là tiện, rất là khỏi mất công là phải rườm rà như gặp những người con gái đi, họ chạy xe đi, họ phải thò cái đằng sau này lại quay ngược lại họ vặn rất là khó. Chung là Honda họ vẫn chưa chiều người tiêu dùng lắm. Bây giờ mình sẽ quay vô cái phần bình xăng cho các bạn xem. Thì bình xăng của chiếc Sirius FI này là nó là 3,8 lít các bạn. Các bạn thấy nắp đẹp không? Cái nắp này mình nói thẳng chứ nó không bao giờ bị rỉ giống như là của Honda các bạn nha. Honda là nắp dễ rỉ nhất, còn cái màu này rất là khó rỉ này. Tại vì trước mình có chạy một chiếc ET 150 rồi chiếc Sirius RC mà cái thời đời năm 2011 á, 2012 á, khó bây giờ rỉ lắm, màu này ít khi rỉ. Còn Honda thì hay bị chày hay là bị nó có màu đen đen mà nó kiểu nó bám cái gì á. Còn qua đây các bạn thấy gì không? Cái chỗ này là mình vẫn chưa thích lắm, nếu mà người ta bọc lại cho nó an toàn hơn. Cái này giống như là cảm biến của cái xăng các bạn, như phao xăng á, thì nếu mà có một cái miếng cao su họ che lại cho nó đỡ, mình dùng mình rửa nước rửa đồ đỡ bị vô đây nó bị chạm thì nó hay hơn. Thì nói chung cái nhược điểm của xe này thì ít lắm, còn ưu điểm thì rất là nhiều. Đó rồi, không để bất cứ vật gì lên đây. Là cái miếng này là miếng cao su để nó che cái phần cảm biến FI này lại này, cảm biến xăng lại cho chỗ đây này. Nó có một cảm biến xăng mà thường thường xe nào cũng có, FI thằng nào chứ nào cũng có các bạn. Đó, cản thì xương nó rất là đẹp. Đó, cốp thì nó cũng rộng, nhưng là đây hơi nhiều đồ nên mình không có quay các bạn nhé. Thì nó sẽ rộng hơn cái xăng cơ một xíu thôi. Nói chung là cũng ổn định. Đấy, và bạn chủ xe mình lấy ra được không? Bạn thấy không? Nó cũng rộng lắm. Đây là bỏ được, nếu mà một cái nón sơn á, thì có thể bỏ được một nón sơn các bạn. Bỏ vừa một nón sơn. Còn như anh em mình chạy Grab á, thì bỏ được 2 cái áo mưa, rồi bỏ những cái vật dụng dạng như là đi kèm như dây hay là tu vít hay gì đó, để mình ví dụ đi đường xa mình có thể mình ra mình tự sửa chữa tại chỗ được. Đó, nhìn rất là ok. Các bạn muốn mua thì các bạn cứ cân nhắc đi các bạn nha. Rồi các bạn nhìn từ trên các bạn nhìn xuống này, các bạn thấy hộp đầu xe này nhìn nó bầu đẹp không? Nó kiểu như bầu dục đó các bạn. Và các bạn nhìn vô đồng hồ này, số 1, số 2, số 3, số 4 nó hiển thị rất là rõ nha. Các bạn thấy chiếc Future không? Nếu các bạn vô số 1, số 2, số 3, số 4 mình ra trời nắng các bạn không thấy cái đèn của báo số của xe Future luôn. Đó, kể cả chiếc Waze RX 110 FI nữa. Nếu các bạn nhìn để ý, nếu mà ra nắng là mình không biết là mình đang vô số mấy luôn. Còn cái này các bạn nhìn này, cái số 1, số 2, số 3 họ sẽ làm một điểm nhấn to lên để cho mình biết là mình đang vô số mấy. Chứ còn mấy chiếc Honda mình thấy bị giấu số hay sao á. Xe bạn này đi được 657 cây rồi, thì bạn đã thay nhớt rồi, thay bình thứ hai rồi, thay lúc 300 cây rồi. Đó, kim báo xăng ok, và đây là cũng có cái logo của Yamaha. Đó, đồng hồ nhìn cũng rất là đẹp. Đồng hồ này mình nhìn từ như đồng hồ của xe Way hồi năm 2002 các bạn. Nhìn nó bầu giống Way. Đây, công tắc thì cũng giống như dòng xe phổ thông. Và qua bên này các bạn thấy không, cũng không có công tắc tắt đèn luôn. Thì bây giờ hầu như là những cái dòng xe bây giờ là hầu như là người ta bỏ hết công tắc tắt đèn rồi, thì là đèn sáng mãi thôi các bạn. Đó, bây giờ mình sẽ quay sơ lại cho các bạn xem chiếc xe này form dáng như thế nào. Đó, các bạn thấy chưa, nhìn rất là đẹp. Thì các bạn nào mà đang có ý định mua xe thì các bạn cứ suy nghĩ đi, cứ trong cái tầm giá tầm khoảng 26 đổ lại thì các bạn cứ suy nghĩ về chiếc này và những cái chiếc Waze RX 110 FI thì các bạn cứ suy nghĩ. Đó, còn riêng ý kiến mình thì mình cảm thấy nếu mà các bạn mua thì các bạn nên mua chiếc này đi. Thì vì nó vừa lợi xăng này, vừa mạnh này, vô số êm này, máy nó ngọt này, rồi kiểu dáng bây giờ cũng thể thao rồi, cũng đẹp rồi, nó không còn như xưa nữa. Đó, màu sơn cũng ok, bây giờ cũng có rất là nhiều màu, và tem có rất nhiều là bộ tem, có vậy cả cái là phiên bản bánh mâm á, là phiên bản RC, bánh đúc đó. Rồi phiên bản này bánh căm thì nhìn cái xe nó sẽ sáng hơn. Còn bánh mâm thì nó sẽ chênh một số tiền nhất định nào đó, và nhìn cái xe nó cứng hơn. Đó, như chiếc này là nếu mà mình mua mình về của mình phải hạ phục các bạn cho nó đẹp một xíu. Tại vì xe nó đã thể thao rồi, nhìn nó, các bạn nhìn không, nhìn cái dáng nó rất là trường xe, nó kiểu nó lướt á, nó không có như cái phong cũ thì nhìn nó không được lướt lắm. Phong cũ nhìn nó hơi đứng tuổi, dành cho kiểu người ta lớn tuổi á. Còn phiên bản này giờ là người ta đã trẻ hóa đi rồi các bạn.
Rồi thì hôm nay thì mình đã quay sơ sơ chi tiết chiếc xe mà Sirius FI 2022 cho các bạn xem. Thì video của mình cũng dài rồi, thì các bạn nào mà xem xong cái video này thấy hay thì nhớ để lại cho mình một like, một đăng ký kênh và nhớ bấm chuông ở góc bên phải nha, nhớ rung chuông các bạn nha. Rồi xin chào tất cả các bạn.